Ừ, mình còn phòng. Hôm nay hết phòng rồi à? Ok, cảm ơn. Hết phòng, gọi nhà khác. Rồi, đi lên trên. Hỏi tiếp. Cứ gần miệng là tao mít. Đây, con này. Con này là con nào đây? Hoa hồng à? Có phải không? Có phải nhà nhiều hoa hồng không? Đúng rồi, nhà nhiều hoa hồng. Vào, ôi giời ơi. Hỏi xem con phòng không? Con gì của công an thì phải. Cái con này công an hả? Kệ. Nó kinh doanh dịch vụ, kệ để anh mày mà. 500 một miếng biển. Chị ơi, bên mình còn phòng không chị? Một phòng đơn thôi chị. Dạ. Alo. Thì phòng đôi cũng được. Vâng. Hết sạch rồi ạ. Không còn phòng nào nữa chị. Rồi, cảm ơn chị. 500 cũng được. Mặt biển luôn. Đấy, cũng được mà. Thế nhưng mà có đắt quá không? Không đắt đâu. Mình ở kia đã lấy mình 400. Chỗ nào? Chỗ 700 mấy. Anh lên phòng chưa? Chưa. Có khách nhìn không? À, khách sạn này à? Khách sạn này thì của công an mà. Nó xin vào luôn. Anh nhận được không? Cho nó vào nó thuê đấy. Không, nó còn mấy phòng nữa. Cả phòng mặt biển. Mình sẽ tầm mặt như thế. Rồi, coi như mình tiết kiệm được bữa ăn hôm nay.